Quý vị đang nghe SBS tiếng Việt. Hãy vào sbs.com.au/vietnamese để đọc thêm những câu chuyện thú vị khác. Chuyện Việt Nam và Quốc Vinh xin kính chào quý vị. Cùng tham gia với chúng ta bây giờ trên đường dây là nhà báo tự do Hồng Nga. Chào Hồng Nga. Dạ vâng, xin chào anh Quốc Vinh, chào quý vị thính giả của SBS ạ. Theo dõi tin tức lâu nay thì chắc quý vị cũng biết là cuộc khủng hoảng xăng dầu đang rình rập, nếu không nói là đã bắt đầu tại một số nơi. Ở Việt Nam, không chỉ một số đường bay nội địa dự kiến là bị tạm dừng, mà nhiều hãng hàng không cũng đã bắt đầu tăng phụ thu nhiên liệu. Tình hình như thế nào, Hồng Nga có thể cập nhật giùm? Dạ vâng, đúng là như là anh Quốc Vinh nói đó, thì tình hình giao thông, nhất là giao thông đường hàng không cho tới nay thì đã bị ảnh hưởng rất là nặng nề của cái cuộc chiến từ Trung Đông. Thì quý vị cũng thấy rằng là với cái tình hình là nhiên liệu đắt đỏ hơn và lại cái nguồn cung cấp cạn kiệt, cho nên là các hãng bay, nhất là các hãng bay ở nước ngoài, nhưng mà các hãng bay ở Việt Nam thì họ cũng đang cân nhắc để mà giảm cái tần số bay và tăng giá vé. Thì cái tin này quả thật là một cái tin rất là không vui cho những người như ông Nga, những người mà thường xuyên phải đi làm những cái công việc không chỉ ở trong nước mà ở nước ngoài nữa đấy. Thì được biết rằng là hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines, thì họ có dự kiến là sẽ hủy 23 chuyến một tuần, và hiện giờ thì theo nhiều Nga được biết thì họ đã hủy những cái chuyến bay mà theo họ là không cấp thiết mấy, thí dụ như là Hải Phòng đi Cam Ranh hay là Hải Phòng đi Phú Quốc. Ngoài ra thì những cái chuyến bay mà với những cái sân bay nhỏ mà mới đưa vào sử dụng cũng bị cắt giảm, sân bay Rạch Giá chẳng hạn, hay sân bay Cần Thơ chẳng hạn. Thì đó là đối với Vietnam Airlines, các chuyến bay của Vietnam Airlines mà bắt đầu áp dụng từ 1 tháng 4. Thế còn các hãng khác thì như thế nào? Thí dụ như Bamboo Airways. Thì hãng Bamboo Airways, đại diện của hãng thì cho báo chí trong nước biết rằng là trong thời gian tới, tức là tháng 4 và tháng 5, sẽ tập trung cho những cái đường bay Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và một số điểm du lịch như là Quy Nhơn hay Cam Ranh. Thì cái lý do thì họ phải tập trung vào những cái thị trường đó là bởi vì sắp tới cái dịp mà 30 tháng 4 thì là cái nhu cầu bay, tại vì là người ở trong nước thì được nghỉ cái đợt đó rất là dài, cho nên họ cũng thường thì là đi du lịch các nơi để cho nó hết cái kỳ nghỉ đó. Thì họ những cái đường bay tới những điểm du lịch nổi tiếng trong nước như là Nha Trang hay là Phú Quốc rồi Quy Nhơn vân vân, thì các hãng vẫn đang cố gắng để duy trì. Ngoài ra thì Bamboo Airways cũng cho biết là vẫn cố gắng để duy trì các chuyến bay quốc tế tới Trung Quốc và Philippines. Thế còn Vietjet thì Hồng Nga được biết rằng là họ sẽ hủy rất là nhiều những cái chuyến bay đi tới Nhật Bản, và họ cũng sẽ tăng giá vé. Cái này Hồng Nga nghĩ rằng là người dân ở trong nước thì cũng đã chuẩn bị tinh thần để là sẽ phải trả tiền vé cao hơn rồi. Thế nhưng mà các hãng ở nước ngoài đó, thì Hồng Nga thấy rằng là họ bây giờ cũng hủy chuyến rất là nhiều. Thế vừa rồi thì Hồng Nga cũng nhân tiện có chuyến đi ra ngoài sân bay thì cũng nói chuyện với cả một số người làm những công ty du lịch đó. Thứ nhất là anh Nguyễn Trọng Đại thì đang đứng chờ để đón khách ở châu Âu sang, và cũng rất là buồn là vì đã có những khách hủy chuyến. Nhóm khách hàng của bọn em thì thường sẽ có những cái chuyến mà đi qua trung gian, qua Qatar với lại qua các nước đang xảy ra chiến sự ấy, thì người ta sẽ có thể là hủy chuyến, hoặc là người ta sẽ ấy. Đáng nhẽ là theo lịch là bọn em sẽ có một chuyến đón khách từ chuyến bay của Qatar, thì chuyến đấy đã bị hủy rồi. Thế còn trong nước thì sao, em có làm trong nước không? Trong nước thì em thấy đối với khách Việt Nam thì sẽ ít đi qua những nước Qatar. Em chỉ nói nếu mà xét trên phương diện là về ngành du lịch thì sẽ ít bị ảnh hưởng, tại vì khách trong nước sẽ ít sang đấy. Nhưng mà nếu mà về những cái ngành khác như ngành dịch vụ khác thì chiến tranh leo thang thì cái giá năng lượng nó cũng leo thang, thì mọi cái dịch vụ thì nó cũng sẽ đều bị đẩy giá lên ấy. Hồng Nga cũng nói chuyện với một anh là tên là anh Nguyễn Chí Cường, và anh này thì là phụ trách cái thị trường Pháp, và cũng nói rằng là thị trường khách Pháp đó, khách du lịch từ Pháp tới Việt Nam thì bị ảnh hưởng rất là nhiều. Và khi mà hỏi là
Trong tương lai thì anh nghĩ thế nào cái diễn biến của cái việc mà đi du lịch qua châu Âu, qua Trung Đông thì như thế nào? Thì anh ấy nói như thế này ạ. Cái này thì do là tình hình kinh tế thế giới thì không ai có thể đoán định được, nhưng mà sẽ còn kéo dài, có khi là còn 1 tháng nữa. Cho dù ngay bây giờ ký hiệp định hòa bình giữa các nước đi thì cũng cần phải thời gian để mà xây dựng lại cái hệ thống sân bay ở Doha, Qatar, cũng như là gọi lại đội bay thường niên, xây dựng lại cái hệ thống đường bay sao cho an toàn thì nó cần một thời gian rất là dài. Chúng ta cũng biết là các hãng máy bay họ sẽ tăng vé vì thêm cái phụ phí xăng dầu trên một số chặng đường. Nhưng mà chẳng phải là từ hồi đầu năm đến nay thì Vietnam Airlines cũng đã triển khai nhiều cái đợt chỉnh phụ thu hãng vận chuyển, chính xác là đến 6 lần rồi. Thì không hiểu là hai chuyện này có liên quan gì với nhau hay không? Dạ vâng, chắc chắn là hai cái chuyện này nó có liên quan tới nhau ạ, bởi vì là như là các hãng mà cần phải điều chỉnh cái phí tổn của mình căn cứ theo cái giá xăng dầu đó, thì họ cũng phải điều chỉnh những cái phụ thu theo giá xăng dầu, mà quý vị cũng biết là ở trong Việt Nam thì nhà nước họ cũng đã điều chỉnh giá xăng dầu cho tới 6 lần rồi, mà điều chỉnh một cái mức chóng mặt luôn. Hồng Nga thấy là qua đêm thì xăng dầu có thể tăng lên tới 3-4 nghìn một lít, xong rồi qua một đêm nữa thì lại hạ xuống thêm 2 nghìn một lít, vân vân. Tức là cái biến chuyển xăng dầu hiện giờ họ rất nhanh nhạy theo cái thị trường quốc tế và họ điều chỉnh đến chóng mặt luôn. Thế thì các hãng bay thì nhân cái cớ đó và điều chỉnh phụ thu vận chuyển. Những cái này thì nó cũng khá là nhiều đấy thưa quý vị. Tức là phụ thu tăng có thể đến gần 1 triệu đồng một vé, tức là một cái con số tăng rất là lớn, nhất là đối với cả những cái chuyến bay ở trong nước ạ. Trong cái bối cảnh cái nguồn cung nhiên liệu ảnh hưởng rất là nhiều nơi, Thủ tướng Phạm Minh Chính của Việt Nam mới đây đã có chuyến thăm Nga, và thấy báo chí trong nước có trích dẫn là ông ấy đã gặp thư ký Hội đồng An ninh Nga Sergei Shoigu, và ông này đã khẳng định rằng là Nga sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam bảo đảm an ninh năng lượng trong cái tình hình thế giới nhiều biến động như hiện nay. Cái tin này thì như thế nào hả ông Nga? Dạ vâng, đúng là ông Phạm Minh Chính thì vừa mới có một cái chuyến đi Nga. Đây là chuyến đi cuối cùng của ông với tư cách là Thủ tướng Chính phủ Việt Nam. Bởi vì là quý vị cũng biết là vừa mới bầu cử xong thì sắp tới Quốc hội sẽ họp để đưa ra một cái nội các mới. Và Hồng Nga được biết rằng ông Lê Minh Hưng thì sẽ lên làm Thủ tướng thay ông Phạm Minh Chính. Thì Hồng Nga nghĩ rằng là cái mục tiêu chính của ông Phạm Minh Chính đi Nga lần này là để bảo đảm cái nguồn cung cấp dầu thô cho Việt Nam, bởi vì trong cái bối cảnh mà Việt Nam không mua được dầu thô từ nước ngoài nữa, các những thị trường chính thì đều đã không bán cho Việt Nam, ví dụ như là Hàn Quốc, Nhật Bản, rồi những nước ở Trung Đông thì hiện giờ cũng đang rất là nhỏ giọt. Bởi vậy cho nên là chính phủ Việt Nam họ có một cái mong muốn là lượng dầu thô mà xuất khẩu của Việt Nam thì hiện giờ sẽ dừng lại, và Việt Nam không sẽ yêu cầu Nga, bởi vì Nga là một trong những cái đối tác chính trong những cái dự án dầu mỏ của Việt Nam đấy, thì Nga sẽ đồng ý để cho Việt Nam dừng xuất khẩu dầu thô đi các nước và dùng cái dầu thô đó để sử dụng cho nội địa. Thì Hồng Nga nghĩ là đây là một cái biện pháp cực chẳng đã thôi, bởi vì là quý vị cũng biết là cái dầu mỏ của Việt Nam, dầu thô của Việt Nam là dầu thuộc loại nhẹ, chất lượng rất là cao, và thường thì người ta bán ra nước ngoài với cái mức giá rất là cao, và họ nhập dầu thô những cái loại chất lượng yếu hơn và giá rẻ hơn để vào cho các nhà máy lọc dầu ở trong nước. Đó, thì bây giờ họ phải quyết định là dừng xuất khẩu dầu, bởi vì là cái nhu cầu ở trong nước thì nhất định là phải thỏa mãn được. Thì ông Nga nghĩ đó là một trong những cái lý do chính mà ông Phạm Minh Chính sang Nga lần này. Thế nhưng mà cũng đồng thời thì ông ấy cũng chứng kiến cái việc ký kết thỏa thuận giữa Việt Nam và Nga Rosatom, tức là cái hãng nhiên liệu nguyên tử lớn nhất của Nga đây, thì sẽ hỗ trợ cho Việt Nam xây dựng cái nhà máy điện hạt nhân ở Ninh Thuận. Thực ra thì cái này là cũng là cái dự án mà đã bàn đi bàn lại nhiều lần rồi, nhiều năm nay rồi chứ không phải là mới, và cũng đã thỏa thuận mấy lần rồi, cũng đồng ý rồi, nhưng xong không hiểu tại sao không triển khai được. Thì lần này trong chuyến thăm của ông Phạm Minh Chính, hai bên lại ký một cái hợp đồng để Rosatom sẽ thúc tiến và giúp Việt Nam xây dựng cái nhà máy này. Tất nhiên là để mà đối phó với cả cái khủng hoảng năng lượng bây giờ đấy, thì thưa quý vị là
xây một cái nhà máy điện hạt nhân thì nó mất nhiều năm chứ nó không phải 1-2 tháng. Bởi vậy cho nên là Nga nghĩ là đây cũng chỉ là một cái mục đích phụ, và cái mục đích chính bao trùm đấy thì như là anh Vũ Vinh cũng nói rằng là Nga sẽ giúp Việt Nam bảo đảm được cái an ninh năng lượng, và đây là cái yêu cầu lớn nhất của tình hình hiện nay, cũng như là cái mà Đảng Cộng sản Việt Nam họ phải làm trực tiếp và cấp bách trong cái thời gian này. Quý vị đang nghe Chuyện Việt Nam với Quốc Vinh và nhà báo Hồng Nga. Cựu Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng 8 người cấp dưới vào ngày hôm qua 25 tháng 3 đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố. Chắc nhờ Hồng Nga nhắc lại dùm cái vụ án này. Chuyện này thì chúng ta cũng đã nghe từ lâu, nhưng mà tại sao mãi cho đến bây giờ thì những người này mới bị truy tố? Dạ vâng, một cái câu hỏi thì rất thú vị, thế nhưng mà cũng rất là khó trả lời tại sao mà đến bây giờ thì bà Tiến mới bị truy tố ạ. Thì cái này thì Nga nghĩ rằng là sở dĩ có cái việc chậm trễ trong cái việc truy tố của bà Nguyễn Thị Kim Tiến đó là bởi vì cái vụ án mà liên quan tới những cái sai phạm của bà nó là một vụ án rất là lớn. Bà Nguyễn Thị Kim Tiến thì là đứng đầu Bộ Y tế của Việt Nam trong nhiều năm, và bà đã chỉ đạo và quản lý rất là nhiều dự án trong ngành y tế. Bởi vậy cho nên là họ muốn điều tra một cách kỹ lưỡng những cái sai phạm của bà ấy, thì họ phải lần tới tất cả những cái dự án của Bộ Y tế trong cả chục năm qua, và bởi vậy cho nên là cái quá trình nó không được nhanh chóng lắm. Thì bà ấy 25 tháng 3 mới bị chính thức là truy tố cùng với 8 thuộc cấp về các cái sai phạm trong điều hành kinh tế liên quan tới 2 dự án chính là Bệnh viện Việt Đức và Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2, tức là một cái cơ sở khác của Bệnh viện Bạch Mai ở ngoại thành Hà Nội đó, để gây thất thoát và lãng phí hơn 803 tỷ đồng. Hiện giờ thì bà Nguyễn Thị Kim Tiến thì theo như Hồng Nga được biết rằng là bà ấy vẫn khăng khăng là bà ấy vô tội và không chấp nhận cái con số 803 tỷ đồng đó. Cho tới nay thì gia đình bà Tiến trong cả cái quá trình mà điều tra những cái sai phạm thì là họ đã nộp khắc phục hậu quả là khoảng 14,5 tỷ đồng. Thế nhưng mà bà vẫn còn bị cáo buộc là tham nhũng rất là nhiều tỷ đồng nữa, mà cho tới giờ thì bà mới khai là bà ấy chỉ thừa nhận con số khoảng 7,5 tỷ đồng thôi. Thì cái chênh lệch giữa cái con số mà viện công tố đưa ra với con số mà bị cáo thừa nhận đó thì nó rất là lớn, và bởi vậy cho nên Hồng Nga nghĩ rằng là cái quá trình mà tiếp tục để tranh tụng rồi tranh cãi xung quanh cái con số này nó còn kéo dài nhiều tháng nữa ạ. Tiếp tục câu chuyện Việt Nam, áp lực vốn đang đẩy các ngân hàng ở Việt Nam vào cuộc đua lãi suất. Chuyện này cụ thể là nó như thế nào hả Hồng Nga? Dạ vâng, cái này thì cũng phải thừa nhận với cả quý vị là thực thật khi mà Hồng Nga vừa quay trở lại Việt Nam vào ngày hôm kia đó thì thấy rất là ngỡ ngàng khi mà đi qua những cái ngân hàng thương mại, kể cả những cái ngân hàng rất là nhỏ, thì họ cũng trưng những cái biển lớn kêu gọi người dân bỏ tiền vào, gọi là đăng ký tiết kiệm, tức là gửi tiền vào ngân hàng với cái lãi suất mà thật sự là nhìn rất là choáng, tức là từ 8% trở lên một năm ạ. Chưa bao giờ Nga thấy một cái lãi suất cao như vậy, dù ở bất cứ nước nào ở nước ngoài thì quý vị cũng thấy rằng là lãi suất thì nó rất là thấp, khoảng 2-3%, rồi có những cái ngoại tệ thì họ có thể chấp nhận là 4%. Thế nhưng mà lãi suất tiền gửi, tiền Việt Nam đồng hiện giờ là lên 8%, có những ngân hàng họ còn offer tới 8,7% thì không hiểu là như thế nào. Nhưng mà đây là lãi suất công khai một năm trở lên ạ. Thế cho nên là cái này thì nó cảm thấy là người dân cũng chưa hào hứng để tham gia cái này. Thứ nhất là họ cảm thấy là sau một năm mới lấy được lãi, thì lúc đó cộng tất cả những cái yếu tố thí dụ như là lạm phát rồi giá cả tăng cao thì có thể là họ cũng không lãi được bao nhiêu. Và cái thứ hai là quả thật là cái nguồn vốn thì hiện giờ nó cũng đang cạn kiệt dần, và người dân cũng không sẵn sàng để đầu tư vào cho các ngân hàng, nhất là trong những cái vụ án mà bây giờ người ta nhìn thấy đang nổi lên rất là nhiều người bị bắt rồi nhiều người bị cáo buộc, mà trong đó có cả những nhân vật mà liên quan tới các ngân hàng nữa. Thế cho nên là cái việc mà tăng lãi suất này thì nhằm để gọi vốn ở trong dân, thế nhưng mà hiện giờ thì theo như Hồng Nga thấy là cũng chưa được hiệu quả cho lắm. Điều đáng nói ở đây là cái này không phải chỉ những ngân hàng tư nhân đâu, mà 4 ngân hàng quốc doanh BIDV, Vietcombank, Vietinbank và Agribank thì cũng đã tăng lãi suất 3 lần rồi trong nửa năm qua. Thật sự cái mức lãi suất mà 8% cho kỳ hạn 6 tháng cho đến 1 năm thì phải nói là rất là hấp dẫn, và sau 1 năm quý vị yên tâm, cái số tiền gửi vào vẫn còn có giá trị rất là nhiều. Nhưng mà cái vấn đề là từ năm ngoái 2025
là tỷ lệ cho vay trên tiền gửi khách hàng đã tăng đồng loạt tại các ngân hàng, thì đó có phải là cái lý do mà nó đã làm cho cạn vốn không? Vâng, chắc chắn là như vậy ạ. Bởi vì là cái tốc độ mở rộng tín dụng nó cao như vậy thì họ phải huy động vốn từ trong dân nhiều hơn nữa, nỗ lực hơn nữa để mà có thể trang trải được cái tiền mà họ cho vay tín dụng. Bởi vì là nó đã lên tới cái mức như là anh Quốc Vinh nói là vượt ngưỡng 100% là đáng báo động rồi, vì họ không thể huy động vốn từ khách hàng nhanh và nhiều được như vậy ạ. Nhưng mà cũng cần phải nói rằng là hiện giờ các ngân hàng nhà nước thì không nói làm gì, thế nhưng mà có nhiều những chỗ mà cho vay thì tự nhiên là quý vị làm ăn mà muốn đi vay vốn giật gấu va vai từ các ngân hàng nhỏ hay là thậm chí là cả những người mà cho vay tư nhân đó, thì cái lãi suất mà quý vị phải trả nay đã lên tới gần 20% rồi ạ. 17-18% là bình thường. Cho nên là cũng là một cái lãi suất rất là cắt cổ. Bởi vậy cho nên là nếu mà cái tình trạng này nó cứ tiếp tục ấy, thì Nga nghĩ rằng là những hoạt động kinh tế nó sẽ ngưng trệ một cách đáng kể. Vì người dân không có tiền để đầu tư và cũng không thể vay được tiền để làm những cái công việc kinh doanh của mình. 8% coi như gấp đôi ở bên này, nhưng mà cái này chắc là chỉ áp dụng cho tiền Việt Nam thôi hả Hồng Nga, chứ Quốc Vinh mà đem tiền từ đây Dạ về vâng. thì chắc là không ăn thua hả? Vâng, chắc chắn là như vậy. Cái này thì chỉ có tiền Việt Nam thôi ạ. Bởi vì là thí dụ như là Nga có một chút tiền ngoại tệ Mỹ Kim đó mang về Việt Nam thì nếu mà 8% thì quá lớn. Thế nhưng mà tiền lãi suất mà gửi Mỹ Kim thì chỉ là 0%, không được lãi tí nào, mà chỉ đưa ngân hàng để họ cất giữ cho mình thôi. Bởi vậy cho nên là nếu quý vị mà muốn mang tiền về Việt Nam thì Nga khuyên là cũng không nên mang, mà tốt nhất là gửi cho người nhà ở Việt Nam, chuyển sang tiền Việt Nam đồng và gửi tiết kiệm ạ. Cảm ơn Hồng Nga rất nhiều. Dạ vâng, xin cảm ơn anh Quốc Vinh, cảm ơn quý vị đã theo dõi. Chúc quý vị cuối tuần vui vẻ ạ. Quý vị muốn nghe những câu chuyện tương tự có trên Apple Podcast, Google Podcast, Spotify hoặc tải về để nghe bất cứ lúc nào.